Khi mình bắt đầu chơi thử Layas Horizon, một game điện thoại về bay lượn trong thế giới mở, mình đã dành ra khoảng 2 tiếng liên tiếp để bay lượn trên trời, luồn lách qua những căn nhà, rừng cây. Mình rất háo hức trong việc từ từ làm quen với điều khiển và những động tác bay rất cuốn hút. Vài tiếng sau, khi mình chợt thấy rằng mình đã thức đến 1 giờ đêm, mình đã nhận ra một điều. Ôi vờ lầm, mình đang rất ghiền game này. Đó luôn là một điều tuyệt vời khi mình đắm chìm trong một cơ chế game cuốn hút, thỏa mãn. Khi mình chơi game vì bản thân hành động đó vui, chứ không phải để cày level up, xem tiếp cốt truyện. Các được. Vậy làm thế nào mà game này đã làm được điều đó? Video của mình sẽ cố gắng review và phân tích thiết kế của game về làm cách nào Layas Horizon tạo ra một trải nghiệm bay lượn trong game tuyệt vời theo quan điểm của mình. Layas Horizon là một game điện thoại độc quyền trên Netflix. Ai có tài khoản Netflix thì có thể chơi game này hoàn toàn free. Còn ai không có Netflix thì... nghe nói The Glory khá là hay nè. Mình điều khiển nhân vật chính, Laia, bay lượn với áo choàng của mình. Game này dựa trên môn Wingsuit Flying, tức là môn thể thao bay với bộ đồ bay. Game này được tạo ra bởi Snowman Studio. Studio này đã từng làm một game điện thoại tên Autos Odyssey, tập trung vào trải nghiệm trượt cát qua nhiều thế giới sa mạc. Theo mình thì để có trải nghiệm bay cuốn hút, game này đã thực hiện được những yếu tố sau: điều khiển thuận tiện, hiệu ứng bổ trợ đẹp, khuyến khích mạo hiểm và cảm giác chinh phục. Đương nhiên đây không phải là game duy nhất làm được điều này, nhưng mình nghĩ đây là một ví dụ khá tốt. Đầu tiên là điều khiển. Mình sử dụng 2 ngón tay tương ứng với 2 cánh tay của Laia để nghiêng người qua trái hay phải hoặc có thể rẽ ngoặt. Mình cũng có thể lao thẳng xuống phía dưới, hướng người lên trên và phóng nhanh. Điều khiển của game này thực sự rất đơn giản, không cần nhớ nhiều, chỉ cần dùng 2 ngón tay để kéo trên màn hình. Sau một hồi thì cảm giác chơi rất quen thuộc và dễ nhớ. Nhưng thiết kế đơn giản này có rất nhiều chiều sâu, có rất nhiều động tác bay lượn mà mình có thể thực hiện, nhất là khi mình kết hợp chúng với nhau. Ví dụ là khi mình lao thẳng xuống từ một độ cao lớn, mình có thể bẻ người lên trên thật là gấp để phóng lên cao. Người chơi có thể tự thử nghiệm để khám phá thêm nhiều động tác khác nhau. Tiếp theo là hiệu ứng và animation. Game nào có điểm mạnh về cơ chế di chuyển như Spider-Man chẳng hạn sẽ cần bỏ ra nhiều công sức cho animation nhân vật, hiệu ứng, âm thanh để động tác di chuyển mang lại cảm giác thỏa mãn. Trong trò này thì những đường tia gió và âm thanh vun vút rất quan trọng trong việc truyền tải cảm giác bay nhanh chóng. Khi mình phóng nhanh như tên lửa thì camera còn lùi hẳn về phía sau, giống như mình bay nhanh quá camera đuổi không kịp vậy. Mà nên còn rung rất là nhiều nữa. Ôi, một cảm giác rất là Yomos. Ê, còn ai xài cái từ cảm giác Yomos không vậy? Nó có hơi lỗi thời không? Một điểm quan trọng nữa là cô nàng Laia này. Mỗi khi làm gì đó mạo hiểm thú vị, cô ấy đều tỏ ra rất phấn khích. Sự hào hứng của cô ấy như được lây lan cho người chơi. Ok, tiếp đến là khuyến khích mạo hiểm. Một game về di chuyển luôn cần thúc đẩy người chơi làm những động tác nguy hiểm, chứ không làm mãi những thứ an toàn nhàm chán. Layas Horizon làm được điều này với cơ chế năng lượng Spark. Mình cần năng lượng này để phóng nhanh, và cách để mình thu gom nó là bay gần vật thể khác và làm những trò mạo hiểm. Điều này khuyến khích người chơi bay bám sát vào chướng ngại vật mặc dù rủi ro va chạm cao. Mình hoàn toàn có thể bay từ từ trên cao, sẽ rất an toàn. Và tranh cắt, chơi giỏi là phải thế này. Xin lỗi bạn Laia vì bạn cứ phải đâm đầu vào vách núi như một trái pinball. Mình thực sự không cố ý đâu, chỉ là mình điều khiển không quen. Nó tạo ra một vòng chơi cuốn hút. Mình phóng nhanh, lượn qua chướng ngại vật, làm mình phấn khích. Mình thu gom được năng lượng để tiếp tục bay nhanh. Trong game cũng có rất nhiều thử thách như cuộc đua, bay qua vòng tròn, đuổi theo chim. Chúng đều thách thức tốc độ, phản xạ và quan sát của mình. Yếu tố cuối cùng là cảm giác chinh phục game, và theo mình là quan trọng nhất. Thực sự là lúc bắt đầu mới chơi mình sẽ mất một khoảng thời gian mới làm quen được, nhưng từ từ mình sẽ thuần phục nó. Mình sẽ luôn luôn muốn cải thiện kỹ năng bay một cách mạo hiểm hơn. Mình phải nhấn mạnh thêm rằng game này không khuyến khích mình mạo hiểm với điểm kinh nghiệm để level up hay là phần thưởng bên ngoài khác. Mình sẽ tự muốn làm điều đó vì nó làm mình thấy như một badass, như một siêu anh hùng. Mình cũng có thể unlock những món đồ vật khác nhau để thay đổi cách bay của mình, như cho phép mình phóng nhanh hơn, lượn vòng cua gấp dễ hơn, hoặc thậm chí nhảy như ếch. Khoan hả? Người chơi có thể tạo ra lối bay cho riêng mình. Sự chinh phục, thành thạo cơ chế của game là một thứ mang lại cảm giác rất thỏa mãn đến từ nỗ lực của bản thân. Rất nhiều những game khác được nhiều người yêu thích vì chúng có thể mang lại cảm giác này cho người chơi. Layas Horizon cũng có những yếu tố khác đóng góp vào trải nghiệm bay. Thế giới của game rất rộng, phong cảnh phong phú, có rất nhiều nơi để mình bay và tự do khám phá. Nét vẽ khá là đẹp và thơ mộng.
Còn về mặt đồ họa của game thì nó không có sắc nét như những game thế giới rộng khác, nhưng nó thực sự không cần vậy. Mình nghĩ với một game di chuyển tốc độ như thế này mà còn là thế giới mở nữa, sự đơn giản của đồ họa game giúp mọi thứ tải nhanh hơn. Mình có thể nhận diện chướng ngại vật trong tích tắc, và nó cũng giúp cho game không quá nặng và quá nóng, chứ nếu không thì game sẽ làm cho điện thoại iPhone 13 của mình ra lên mất. Âm nhạc của game rất nhẹ nhàng và thoải mái, phù hợp với tone của trò chơi. Có rất nhiều game thế giới mở nhìn rất đẹp và hùng vĩ, thiết kế cho nhiều lối chơi khác nhau, với điểm nhấn là bạn làm gì cũng được. Tuy nhiên, những cơ chế cụ thể như hệ thống đánh nhau, stealth, giao tiếp với nhân vật đều khá là đơn giản và ít chiều sâu. Điều này không hẳn là dở, những game rộng lớn nó cũng có cái hay của nó. Nhưng đó là lý do vì sao mình rất ấn tượng với game này. Khi một game xác định một yếu tố cụ thể để tập trung hết tất cả mọi thứ vào đó, việc đó sẽ luôn mang lại một trải nghiệm chơi tuyệt vời. Đây thực sự là một game rất hot, đúng nghĩa đen tùy vào thiết bị của bạn. Bởi vậy nên nếu có thể, các bạn chắc chắn nên thử Layas Horizon. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn vì đã xem hết video của mình. Mình không giỏi phân tích game chuyên nghiệp, nhưng mình cũng muốn chia sẻ cảm nhận của mình với trò này. Nếu các bạn thích video thì xin like và subscribe. Các bạn đã từng chơi game nào có cơ chế di chuyển bay lượn rất hay không? Có thì xin các bạn comment ở dưới nhé. Ngoài ra mình cũng đã làm một video về trò Florence, bởi vì trò này sử dụng gameplay để kể cốt truyện của nó một cách rất là hay và thú vị. Nếu có thời gian thì cũng xin các bạn check cái video này của mình. Ok, cảm ơn các bạn. Giờ thì bye bye.